Chào các bác, giới thiệu với các bác dòng cáp encoder MZ J3NCBL7M A1 trừ L và H bên em. Cáp này chuyên dùng cho dòng servo J3, J4, JE, JN với các dòng động cơ HK trừ KZ, HF trừ KP, HF MP Mitsubishi. Thông tin chi tiết thì các bác xem trong bài giúp em nhé. Bên em chuyên cấp các dòng cáp cho động cơ servo, cáp phanh, cáp nguồn, cáp encoder. Anh em quan tâm liên hệ số Zalo em để trên màn hình nhé.